Bài hôm nay thầy sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để các bạn có thể chèn một cái bài nhạc hoặc là một cái đoạn phim vào trong cái file PowerPoint của mình. Cách chèn như sau. Thầy ví dụ ở đây thầy có một slide trống và bây giờ thầy muốn chèn một cái đoạn âm thanh vào đây. Như các bạn đã biết thì thầy đã dặn là khi mà các bạn muốn chèn một thứ gì đó về hình ảnh hay là về âm thanh video thì các bạn sẽ vào ở cái thẻ Insert. Bây giờ chúng ta sẽ nhấn vào thẻ Insert. Ở đây chúng ta có hai công cụ, một là video và hai là audio. Video là các bạn sẽ chèn phim, tức là vừa có hình ảnh vừa có âm thanh. Còn audio là các bạn chèn những cái file nhạc hoàn toàn không có hình ảnh. Như vậy thì nếu như chúng ta chọn audio thì bắt buộc cái file nhạc của các bạn phải là cái file MP3 hoặc là một cái file nhạc có định dạng là WMA hoặc là WAV. Vậy thì bây giờ thầy có một cái đoạn nhạc như sau. Thầy vào Music. Ví dụ ở đây thầy muốn chèn cái bài nhạc Slip Away này, rồi thầy xem. Khi thầy đưa chuột vào thì các bạn thấy là hiện ra cái bảng thông tin ghi là MP3 format sound, tức là cái bản nhạc này có định dạng là MP3, nó phù hợp với lại cái tiêu chuẩn của chúng ta đặt ra. Bây giờ chúng ta sẽ chèn cái bài nhạc Slip Away này vào cái file của chúng ta. Thầy chọn audio và chọn audio from file. Ở đây thầy chọn là Music, Sample Music, Slip Away. Đây là nơi mà chúng ta lưu cái bài nhạc của mình. Đối với những cái bài nhạc mà các bạn tải trên mạng về thì nó có thể là nó sẽ nằm ở trong cái thư mục download chẳng hạn. Ở đây thầy đã bỏ nó vào trong thư mục này rồi. Bây giờ thầy chọn Insert. Đây là cái biểu tượng khi mà chúng ta chèn cái âm thanh vào. Và khi mà chúng ta nhấn vào đây, chúng ta nhấn play thì đoạn nhạc này nó sẽ được phát ra. Tương tự như vậy, cách chèn video thì cũng khá là đơn giản. Các bạn chỉ việc tải một cái đoạn phim về, bỏ vào trong một cái thư mục nào đó và chúng ta sẽ chọn cái chức năng là Insert và chúng ta chọn video. Thầy sẽ làm thêm một slide nữa. Thầy chọn New Slide. Ở đây thầy sẽ chọn bằng cách là vào Insert, vào Video và Video from File. Hoặc là chúng ta có thể chọn vào cái biểu tượng video có sẵn ở trong file PowerPoint. Thầy có một đoạn phim, ví dụ như là trong thư mục video, sample video, rồi Insert vào. Chúng ta có thể thay đổi kích thước của cái cửa sổ cái đoạn phim mà chúng ta muốn phát ra. Đây, chúng ta chỉ việc chèn vào, sau đó chúng ta chọn trình chiếu. Thì khi các bạn lít chuột vào thì cái đoạn video của chúng ta sẽ được phát ra. Đây là những cái kỹ thuật cơ bản khi mà chúng ta chèn một cái đoạn âm thanh hay video vào cái bài trình chiếu của mình. Và nếu như các bạn gặp thắc mắc gì trong quá trình các bạn làm cái bài PowerPoint thì các bạn cứ comment vào dưới cái đoạn video, thầy sẽ tiếp tục hướng dẫn các phần tiếp theo.